Trong Pokemon, nhiều người hay nói mẹ của Satoshi là bà mẹ vô tâm nhất hệ mặt trời. Nghĩ sao một đứa trẻ mới nước mắt 10 tuổi, ở nhà giặt cái quần xịp còn chưa sạch, lại được mẹ cho khoác ba lô đi phượt khắp thế giới, hàng ngày phải đối đầu với lũ thú dữ, biết phun lửa, giật điện cả 100.000V. Nhưng mà không phải nha quý vị, mẹ Satoshi không hề vô tâm. Trái lại, cô chính là một bậc thầy về tâm lý học giáo dục, nhận thấy phương pháp bao bọc con cái sẽ tạo ra những đứa trẻ yếu đuối. Cô đã vớt thằng nhỏ ra đường phiêu lưu để đời vả nó SML và nó sẽ trưởng thành tốt hơn. Tuy nhiên, dù gì thì Satoshi cũng mới 10 tuổi. Cô mới âm thầm thuê bộ ba hỏa tiễn làm giảng viên kỹ năng mềm, kim vệ sĩ ẩn danh, dưới cái mác là phản diện đi bắt Pikachu. Không tin hả? Để tôi nói cho mà nghe. Bạn nghĩ đỡ hỏa tiễn rảnh rỗi, ngày nào cũng đi bắt trượt một con chuột vàng suốt 25 năm hả? No. Thằng cha sếp lớn Giovanni đâu có rảnh để mà duyệt chi hàng triệu đô cho một cái team phế vật đâu. Thực chất, nguồn tài trợ mua robot, tàu ngầm hình cá chép bọc thép đều đến từ quỹ đầu tư giáo dục của bà mẹ của Satoshi. Thay vì ném tiền cho con đi học trường quốc tế, mai đũng quần trên ghế, cô thuê hẳn 3 diễn viên chuyên nghiệp bám theo con trai để tạo ra các cái bài kiểm tra thực hành mỗi ngày. Bị săn đuổi liên tục chính là cách nhanh nhất để tối đa hóa chỉ số vượt khó. Con trai cô phải biết sinh tồn trước cả khi biết giải toán. Kể đến, bạn có bao giờ thắc mắc, bắt cóc thì cần sự lén lút, nhưng mà cái hội hỏa tiễn này nè, toàn xuất hiện giữa ban ngày ban mặt và liên thoa liên thuyên về cái đoạn giới thiệu huyền thoại. Nếu các ngươi đã thành tâm muốn biết thì bọn ta sẽ nhất quyết trả lời. Đây không phải làm màu, đây là ứng dụng thuyết phản xạ có điều kiện của nhà khoa học Ivan Pavlov. Đây là một phát hiện rất vĩ đại trong tâm lý học hành vi. Đại loại thì một sinh vật có thể học được cách liên kết một kích thích trung tính mà tưởng là vô nghĩa VL với một cái kích thích tự nhiên để cuối cùng tạo ra một phản ứng tự động mới. Ví dụ như là bạn có thể cảm thấy ứa nước miếng khi mà nhìn thấy hoặc nghe ai đó nhắc đến quả me chua hay là trái chanh. Dù ban đầu đây chỉ là phản xạ tự nhiên khi mà nếm vị chua thôi. Trong Pokemon, bài giới thiệu của đội hỏa tiễn chính là một điều kiện kích thích. Mỗi lần bài giới thiệu cất lên là một lần rèn luyện não bộ cho Satoshi. Cứ nghe thấy là hệ thần kinh của thằng bé 10 tuổi sẽ tự động tiết ra adrenaline, các bó cơ vào tư thế sẵn sàng chiến đấu, não bộ bật ngốt cảnh giác. Nói cách khác, nó chính là lời nhắc nhở. Alo, sếp Nhí ơi, vào tiết học thực hành tự vệ rồi, gọi Pikachu ra trả bài đi. Thứ ba, đã bao giờ là bạn thắc mắc đội hỏa tiễn chế tạo ra những cỗ máy kháng điện siêu cấp vũ trụ nhưng lại luôn thiết kế một cái điểm yếu lộ liễu hoặc một cái nút tự hủy to chà bá chưa? Đây chính là một ứng dụng của thuyết vùng phát triển gần của nhà tâm lý học Vygotsky, thưa quý vị. Theo thuyết này, để trẻ phát triển tốt nhất, thử thách đưa ra không được quá dễ vì sẽ làm nó chán, nhưng cũng không có được quá khó vì sẽ làm tụi nó nản chí. Mẹ của Satoshi đã yêu cầu đội hỏa tiễn phải làm ra những con robot mạnh mẽ để dọa Satoshi, nhưng luôn phải chừa cái đường lùi để thằng bé có thể chiến thắng nếu nó chịu khó quan sát. Thế là đánh xong robot nổ cái bùm, đội hỏa tiễn bay lên trời. Một cảm giác thật là đáng ghét. Satoshi thì đứng dưới cười toe toét, tự tin vào bản thân. Bỏ tiền mua sự tự tin và tư duy logic cho con trai. Phương pháp sư phạm này xứng đáng đạt giải Nobel. À mà tại sao phải thuê một con mèo hả? Trời ơi, cũng là cả một sự tính toán, não toàn sạn của mẹ Satoshi đó. Đi phượt trong thế giới Pokemon thì bất đồng ngôn ngữ với các loài thú cũng là một hạn chế. Nên là một con mèo biết nói tiếng người là lựa chọn hoàn hảo để hỗ trợ làm gia sư ngoại ngữ, kiêm phiên dịch viên tiếng Pokemon chạy bằng cơm. Nhờ có con mèo vừa làm phiên dịch viên, vừa là hình mẫu để quan sát qua các cuộc đụng độ, Satoshi học được nhiều hơn về cách mà một con Pokemon suy nghĩ, cách thấu cảm, hiểu được tâm lý của các loài động vật hoang dã. Nữa nè, mỗi khi có mặt các cái tổ chức tội phạm thực sự như là cái team Aqua muốn là gặp thế giới hay là cái team muốn viết lại vũ trụ gì đó, đội hỏa tiễn làm gì? Họ lập tức quay xe liên minh với Satoshi để dẹp loạn. Tại sao? Vì trong hợp đồng của mẹ Satoshi có điều khoản bảo vệ tính mạng của sếp Nhí. Nhưng ở góc độ giáo dục, đây là bài học về năng lực cảm xúc xã hội. Mẹ Satoshi muốn dạy con trai rằng thế giới này không chỉ có trắng và đen. Những kẻ thường ngày hay trêu chọc con như đội hỏa tiễn cũng có thể là những người có nghĩa khí nhất khi đứng trước đại cuộc và sẽ sát cánh bên con. Nhờ bài học này, Satoshi lớn lên mang một trái tim bao dung, luôn nhìn thấy điểm tốt ở mọi người.
Kế đến, bạn tưởng ngẫu nhiên mà cứ sang một vùng đất mới, Satoshi lại chia tay bạn cũ, rồi tình cờ nhặt được đâu đó vài người bạn mới để lập team đi bụi hả? Đời làm gì có chuyện kết bạn dễ dàng và đúng lúc vậy. Tất cả đều nằm trong lộ trình định hướng nhân sự của mẹ kính yêu rồi. Trong khoa học giáo dục cũng như quản trị nhân sự, đây là một hình thức của phương pháp ghép nhóm đa dạng kết hợp với chiến lược luân chuyển nhân sự đa chức năng. Mẹ Satoshi đã cố tình chỉ ký hợp đồng thời vụ với các bạn đồng hành, liên tục luân chuyển đội hình để ép cậu con trai mở rộng network, nâng cấp kỹ năng làm việc nhóm và biết cách đối phó với đủ loại tính cách oái âm trong xã hội. Ví dụ như là Kasumi nè, cài cắm một cô nàng mỏ hổn, tính tình nắng mưa thất thường. Mục đích là để rèn cho con trai kỹ năng giải quyết xung đột, tăng sức chịu đựng khi làm việc chung với các kiểu đồng nghiệp thích tác động vật lý và giúp cậu hiểu hơn cách để làm việc với một đồng nghiệp nữ. Rồi tuyển dụng Takeshi, bề ngoài là một trưởng phòng hậu cần lo cơm nước, giặt giũ 3 bữa cực kỳ uy tín, giúp mẹ Satoshi tiết kiệm một khoản lớn tiền thuê bảo mẫu. Đặc biệt Takeshi lại có cái tật sim chúa, cứ thấy gái xinh là mất não. Qua đó, mẹ lại dạy Satoshi bài học trải nghiệm khi làm việc đa dạng với kiểu người có các cái tâm lý khác nhau. Thấy chưa, việc Satoshi liên tục đổi bạn hoàn toàn không phải vì cái cốt truyện yêu cầu. Đó là chiến lược dạy con toàn phần, đẩy vào phòng ban nào, gặp đối tác tính tình kỳ cục ra sao, xuất thân ra sao, thế nào con trai bà cũng cân được hết. Còn có một bí ẩn lớn xuyên suốt hành trình của Satoshi nữa. Tại sao Pikachu cứ đi hết một vùng đất, vừa đánh bại thần linh, vả rụng răng đồng thần, nhưng sang vùng mới là bị một con chim hay một con chuột lý vật cùi đấm cho vất vả. Sự nép sức mạnh này hóa ra lại là yêu cầu khắt khe nhất trong hợp đồng giáo dục mà mẹ của Satoshi ký kết ngầm với giáo sư Okido. Về mặt tâm lý học, đây là một nước đi cao tay nhằm ngăn chặn triệt để cái hiệu ứng ảo tưởng sức mạnh ở trẻ vị thành niên. Mẹ của Satoshi hiểu rằng nếu để con trai mình ẵm một con Pikachu max level đi đến đâu cũng bán hành, thì thằng bé sẽ mắc bệnh ngôi sao, sinh ra kiêu ngạo, hống hách và mất đi ý chí chiến đấu. Do đó, cứ sau mỗi giải đấu, mẹ cậu lại âm thầm nhờ giáo sư Okido chạy lại hệ điều hành, nép bớt sức mạnh Pikachu dưới vỏ bọc là bị quá tải điện. Quá trình giảm sức mạnh này ép Satoshi phải nỗ lực hơn, liên tục trau dồi kỹ năng mới. Tới đây là bạn biết tại sao Pikachu không bao giờ được tiến hóa rồi đó. Đây chính là sự chuẩn bị hoàn hảo cho triết lý học tập suốt đời. Đồng thời, nó ném thẳng vào mặt Satoshi một chân lý phủ vàng của giới tư bản. Thành tích ở công ty cũ chả có ý nghĩa gì hết, dù quá khứ bạn có là Á quân, quán quân. Nhưng cứ đổi môi trường mới, chuyển sang vùng đất mới thì bạn cũng chỉ là một thực tập sinh phải thử việc lại từ đầu. Đỉnh cao dạy con đối mặt với hiện thực xã hội là đây chứ đâu. Tóm lại, nếu ở Trung Quốc có mẹ Mạnh Tử 3 lần chuyển nhà để dạy con, thì ở vũ trụ Pokemon có mẹ Satoshi chi hàng tỷ đô thuê diễn viên hắc ám để dạy con sinh tồn. Đội hỏa tiễn không phải là những kẻ thất bại vì cả 25 năm không bắt được Pikachu. Họ là những nhà giáo dục vĩ đại nhất, bởi vì KPI thật sự của họ không phải là bắt con chuột vàng, mà là dạy cho thằng bé 10 tuổi cách tự đứng trên đôi chân của mình suốt 25 năm trời. Bạn tưởng Satoshi chỉ là một chuyên gia luyện thú Pokemon thôi hả? Cậu còn là trung tâm của một dự án giáo dục ươm mầm tài năng trị giá hàng tỷ đô la do chính mẹ mình làm chủ đấy.